Thôi chưa? Làm đi không? Làm đi không? Đấy. Không mang bát đi ra cất đi. Này nữa em mắm. Rồi, được. Thế ăn gì nhỉ? Thế ăn gì nhỉ? Mình có vịt nhá. Vịt nướng nhá. Ok, vịt nướng cuốn lại thả nhá. Ngon lắm. Đó. Nhanh thế. Bắt hai con hay là bắt một con đây bố? Chết. Ok. Ăn đùi nhá. Người thì đợi, người thì đi xem.
Lâu lắm rồi không ăn món này. Ngon nhỉ. Nhớ. Wow, hấp dẫn. Canh quá tuyệt vời. Chín ôi. Mấy con lên nằm này cắt. Nó. Wow. Nha. Ngon ăn. Ừ. Gia đình em xin chào tất cả mọi người nhá. Xin chào tất cả mọi người nha. Chào chị. Hôm nay là món vịt cuốn lá xả nướng mọi người ạ. Đây, canh vịt với rau ngót Canh vịt với rau ngót. và nước chấm đây. Xin mời tất cả mọi người Xin nhé. chào tất cả mọi người nha. Đây, của con đây, để xuống đây. Đấy, ăn gì nào? Rồi. Đây, mời mọi người ăn thịt vịt với mình nhá. Ngon lắm mọi người ạ. Đây, chấm vào nước chấm bên này. Mời nhá. Ngon nhá các bạn ạ. Miếng cơm mọi người. Ô, ăn cơm đi. Đùi đấy. Không lấy à? Miếng này nhá. Tự bóc đi. Đấy. Mình tự bóc đi. Xin chứ. Xin bố. Ừ, ăn đi. Này, ăn đi. Đây mời mọi người nhá. Đây mọi người. Đó. Ừ. Ngon đấy. Ngon các bạn ạ. Ăn canh. Con rắn. Rồi đó. Nha. Ừ. Đúng rồi. Rồi chờ mẹ chứ. Làm cái canh. Mẹ ngốc cái gì vậy? Hử? Ăn cái gì vậy đó? Mẹ ăn cổ của nó. Cái gì? Ừ. Ừ. Ăn đùi à? Em phát ăn đùi à? Em phát Ăn đùi đấy mọi người.
Lâu lắm rồi mình nấu lại món này ngon lắm mọi người. Người chế mẹ phải dùng rượu với mẹ. Anh nhé, còn hết rượu phải làm tí công nghệ. Nhỉ? Mày để đây nhá. Ngồi thẳng lên chứ. Ai cũng ngồi tựa vào mẹ. Mình thích ăn cái mỡ mỡ của nó mới ngon. Thơm lắm. Rồi. Cái gì? Nhá. Đâu? Ăn đi. Ôi, con cho ăn. Đấy, bánh thịt của mẹ mà. Thì đấy, ăn đi. Mẹ bằng cái tựa vào mẹ. Đây, mời mọi người nhá. Ngon lắm mọi người ạ. Mỡ của nó. Con đấy. Ngồi xuống. Ngon lắm, thơm không? Bác cay hoa mẹ ấy trên này nhá. Mình cho xuống dưới này. Đừng có thẳng chân đi nhá. Có làm rơi xuống đất nha. Để ý vào. Con cướp đấy. Cẩn thận nhá, sang cướp thật đấy. Con còn ăn đồ bò. Khỏi quá nhỉ. Đây gì nè. Wow. Canh dâu ngon cực cơ. Ngọt kìa. Ngọt ngon. Mình cần đã út. Mình cần đã. Mẹ bảo đừng có tựa với mẹ. Để đấy chứ. Ăn miếng rồi. Mình sẽ ăn thử cả lá xả để xem nó ngon không. Ăn được đâu. Dài lắm. Thơm lắm nếu mà nhai được á. Nó khô bây giờ em. Quý vị thơm thơm kiểu gì đấy mọi người ạ. Sao thấy con no vậy? Ngồi xuống. Ăn cơm rồi nhá. Cho bố mẹ. Ăn cà lá xài nó hơi dai dai nhưng mà nó thơm có mà ngon lắm. Vì về đến mình ra đây. Chất lượng này. Kia có rượu.
Quả biết thêm uống bớt bớt lại. Phá nhưng với chợ mẹ. Chị ăn càng dầu ngót này. Ngon quá. Con chanh đào. Con chợ. Thế, ăn cơm mà. Con rắn đấy. Đúng rồi. Ngon lành đào. Ăn gì ngồi vậy? Hả? Không rồi hả? Này vừa mỡ vừa đấy ngon lắm. Ngon quá. Mời các bạn chứ. Gì? Mời các bạn ăn được chứ. Ăn một mình cả. Mời các bạn ăn với mình nhá. Ăn. Quậy. Ngồi im chứ. Đâu đùi mẹ ngồi im. Phát. Xuống bảo. Phải được ngồi ở đùi mới ăn được. Ôi. Ngon thật. Thôi. Thôi dạ. Thôi dạ. No vậy? Đặt chơi nhá. Rơi à? Để cho anh đặt một miếng nhá. Anh đặt một miếng. Đi. Được rồi. Đạt không biết có ăn thịt vịt không ấy chứ. Ủa. Nóng. Làm công nghệ cổ. Ăn cơm hôm nào thấy nóng toát hết mồ hôi. Béo nhá. Chính ra. Béo thật đấy. Chính ra. Đúng rồi. Ngon từ từ. Ăn cổ. Cổ dài thế. Ôi. Hả? Nòi. No nhanh thế. Ăn thịt mà no. Vẫn muốn ăn. Ừ. Nó lại không ăn được nhanh, ăn nhanh đau bụng đấy. Mình phải ăn chậm rãi từ từ thế nhá. Ăn gì đấy. Ăn chậm xuống. Muốn không? Rồi. Rồi. Không ăn được nữa. Chắc video của mình kết thúc tại đây thôi. Cảm ơn mọi người đã xem và ủng hộ nhá. Cảm ơn mọi người đã xem ủng hộ vợ chồng nhà mình nhá.